Đoạn video mới công bố có cảnh các kỹ sư của lực lượng không gian vệ binh cách mạng Iran chuẩn bị tên lửa cho chiến dịch True Promise-2. Trong chiến dịch này, Iran đã bắn một loạt tên lửa vào các mục tiêu chiến lược ở Israel. Quân đội Israel, IDF, thông báo Iran đã bắn tổng cộng khoảng 180 tên lửa các loại và IDF đã đánh chặn được số lượng lớn, nhưng đã có một vài loạt không kích đánh trúng vào một số khu vực khác miền Trung và phía Nam của Israel. Theo thống kê ban đầu, đã có 2 người Israel bị thương và 1 người Palestine tại khu bờ Tây bị thiệt mạng do mảnh tên lửa rơi vào người.